Tuổi thơ của Bưởi gắn liền với những cánh đồng bát ngát, bên những lũy tre làng, tiếng ru ầu ơ của mẹ. Đó là những kỷ niệm tuổi thơ không bao giờ phai mờ trong ký ức. Bưởi nhớ mỗi buổi chiều, mẹ xõa mái tóc dài đen huyền bóng mượt. Mỗi lần chải tóc, hương thơm thoảng qua làn gió. Ta nói Bưởi ngất ngây. Những chiều hè lộng gió, bên cầu ao, mẹ nấu cho Bưởi nước gội đầu. Mẹ nướng từng trái bồ kết, hái những bông hoa bưởi, thêm mấy vỏ bưởi phơi khô cho vào đồi nước. Thỉnh thoảng mẹ còn cho thêm cả xả và hương nhu vào. Bưởi gội đầu bằng thứ nước hơi hắc, hơi cay mà lắng hương vị quê nhà. Có lẽ những tinh chất chắc ra từ trái bồ kết nhỏ bé, vỏ bưởi, bông bưởi, xả rồi gừng và hương nhu nữa. Những thứ cây cỏ mọc đầy trong vườn nhà kết hợp lại với nhau mang đến một mùi hương thơm ngát. Cái mùi hương ấy cũng đủ làm nên một nét duyên con gái rất thùy mị, dịu dàng nơi thôn dã. Bưởi nhớ lắm. Nhớ thương thơm nhẹ nhàng thanh thoát, nhưng toát nên một nét đẹp cổ truyền của người phụ nữ Việt Nam, nét đẹp Á Đông. Phụ nữ mình đẹp lắm, đâu cần phải phương pháp cầu kỳ, tốn kém xa hoa mới trở nên quyến rũ và xinh đẹp. Chỉ cần bình dị và mộc mạc như bà, dịu dàng như mẹ cũng đủ làm nên nét duyên kiêu sa và đài cát. Một chút bùi ngùi và lắng động nơi phồn hoa đô hội, một chút mong manh dịu dàng và yếu đuối, một chút tinh khiết mơ màng, một chút mộc mạc tình quê. Bưởi nhớ bà, bưởi nhớ mẹ, bưởi nhớ quê hương.